Xin cảm ơn Julen. Chúng tôi luôn học được rất nhiều từ bạn, đặc biệt ở khía cạnh xử trí, trong khi những người làm hình ảnh thường dễ bị cuốn vào chính phần hình ảnh. Alberto, if you wouldn't mind coming back up. Reem, if you could join us as well, please, and Fatima. So we might just open it for questions. Xin mời Julen, Alberto, Reem và Fatima cùng lên để chúng ta mở phần hỏi đáp. Tôi xin bắt đầu bằng một câu hỏi liên quan đến bài vừa trình bày. Khi gặp một VSD lệch hàng, nhưng động mạch phổi có kích thước bình thường, dòng qua động mạch phổi bình thường, không tăng tốc và không có bằng chứng hẹp phổi, ở thời điểm nào chúng ta nên gọi đây chỉ là VSD lệch hàng và khi nào nên gọi là tứ chứng pha lết hay sự phân biệt đó có thực sự quan trọng? Whether you've got a malaligned VSD, or what point do you call it a tetralogy of Fallot, or does it matter? Yeah, you talk about trilogy of Fallot. In these cases, we speak about biology of Fallot. Một quan điểm cho rằng ở khoảng 20 tuần, nếu chỉ thấy VSD dưới động mạch chủ với thân động mạch phổi và dòng qua van phổi có vẻ bình thường, thì nên xem đó là chẩn đoán tạm thời và tiếp tục theo dõi. 20 weeks of pregnancy, for example, but you have to follow up these babies because sometimes these babies progress to and show pulmonary stenosis later on. Yes. So this is temporal diagnosis. Một số thai về sau có thể xuất hiện hẹp động mạch phổi và khi đó hình thái trở nên phù hợp với tứ chứng pha lết, trong khi một số trường hợp vẫn chỉ là VSD lệch hàng và được phẫu thuật như VSD. Subarterial VSD and they underwent surgery and so on, but this is a provisional diagnosis. Yeah. I mean, I guess in both of these we're going to offer genetic testing. Dù gọi tên thế nào, về mặt di truyền, các trường hợp này vẫn cần được cân nhắc xét nghiệm. I think there are two separate entities. A malaligned VSD without any pulmonary stenosis. Julen cho rằng đây là hai thực thể khác nhau. VSD lệch hàng đơn thuần có đường ra bình thường, còn tứ chứng pha lết phải có VSD lệch hàng kèm một mức độ tắc nghẽn đường ra phổi. So the malalignment, if you I have to use my hands, I don't know if people can see online. You know, you have the septum and you have the wall of the aorta. So the aorta does this. That's a malalignment because they are not aligned. So you can have that and not have any pulmonary. Khi vách đường ra lệch ra trước và lên trên, nó tạo nên hẹp đường ra phổi. Nếu không có sự lệch này thì có thể chỉ là VSD. It creates a pulmonary stenosis. Then it's a tetralogy. So you can have a malalignment VSD without that deviation, and it's just a VSD. And classically, this is what people describe sometimes as Eisenmenger. Về sàng lọc trước sinh, một gợi ý quan trọng của pha lết là động mạch phổi nhỏ hơn động mạch chủ. So a tetralogy has a malalignment VSD, but also has variable degree of pulmonary stenosis. And prenatally, VSD đôi khi rất khó thấy nếu chỉ sweep thẳng từ bụng lên mặt cắt ba mạch. Vì vậy, nếu thấy động mạch phổi nhỏ thì nên quay lại tìm VSD và đánh giá động mạch chủ cưỡi ngựa. Cũng cần tránh chẩn đoán quá mức pha lết vì các giải cơ trong thất phải có thể gây hình ảnh của thất phải hai buồng. Theo quan điểm này, nếu động mạch phổi hoàn toàn bình thường thì nên nghĩ nhiều hơn tới VSD lệch hàng đơn thuần. Depending on the degree of malalignment, you may have either pink Fallot or a blue Fallot. So not all malalignments are absolutely equal, and there may be a progression even from pink Fallot to blue. Alberto đồng ý rằng mức độ lệch hàng và mức độ tắc nghẽn có thể khác nhau, tạo phổ từ pha lết hồng tới pha lết tím. In some cases, we apologize for making call it a provisional diagnosis because sometimes they can progress. You can not see any type of pulmonary stenosis at 18 or 20 weeks of pregnancy, but in the follow-up. Một số trường hợp có thể tiến triển trong thai kỳ từ hẹp phổi nhẹ đến hẹp nặng hoặc rất hiếm khi teo động mạch phổi.
why in some cases this pulmonary stenosis becomes apparent only in the second half of pregnancy or even in the third trimester. I fully agree with Alberto. And I also agree with Julen that Ở 18 đến 20 tuần, hẹp phổi đôi khi chưa rõ, nhưng có thể trở nên dễ nhận biết hơn trong nửa sau thai kỳ khi huyết động và lưu lượng qua thất phải thay đổi. evident or it's just super small, and then it progresses because all the structures during fetal life need to grow. The volume as the hemodynamics changes, no, and the right ventricle is more overloaded, and then a pulmonary stenosis that, of course, if it was there, maybe at 20 weeks it's not that apparent, and then it becomes apparent or it worsens. Một ý kiến khác nhấn mạnh rằng nếu đã có hẹp phổi, dù nhẹ, động mạch phổi thường đã nhỏ hơn động mạch chủ. Vì vậy, sự chênh kích thước này chính là dấu hiệu của tắc nghẽn. Your pulmonary artery is going to be a bit smaller than the aorta. No, yeah, completely. So if it's smaller, you're already saying there is a degree of pulmonary obstruction, which could be part of the tetralogy, or it could be what sometimes happens to be called a double chamber right ventricle, which are muscle bands within the right ventricle. But that means the pulmonary artery is... Cuộc trao đổi cho thấy cần đánh giá thật kỹ động mạch phổi trước khi quyết định cách gọi tên tổn thương. But it is smaller. It's good to have debate. And I think it's obviously the take-home message from it is that we need to look closely at the pulmonary artery and work out whether there is obstruction or not before we go down the path. Về mặt xử trí sản khoa, dù gọi là VSD lệch hàng có nguy cơ tiến triển hay tứ chứng pha lớt, chiến lược ban đầu gần như giống nhau, đánh giá y học bào thai đầy đủ, tư vấn di truyền, đề nghị xét nghiệm xâm lấn và theo dõi tim thai. We treat it in a worst case scenario that it may evolve into a fallows and get progressively worse during the pregnancy. We offer genetic testing. I mean, do you think, Julene, there's anything different that we would do if you felt it was one versus the other in the antenatal management? No, I think from the obstetric point of view, Yeah. I agree. They all need further investigation. They all have a cardiac abnormality. They all Sự khác biệt chủ yếu nằm ở cách tư vấn tiên lượng cho gia đình. Sure. Invasive tests. There's no question on that. The difference is just how you counsel them. Newland chia sẻ rằng trong khoảng 30 năm làm tim thai, bà chỉ gặp 2 trẻ mà kế hoạch phải thay đổi từ một pha lớt dự kiến ổn định ở 20 tuần sang tình trạng cần phẫu thuật sơ sinh. And at the end, I said, well, this baby's going to need neonatal surgery. 2 babies in over 30 years. So progression to a degree of pulmonary atresia is extremely rare, or nearly atresia. I mean, I agree with that. And Tiến triển tới teo động mạch phổi hoặc gần teo động mạch phổi, vì vậy là rất hiếm. It was very hard to get an answer, and I presented Papa's paper and I present Charlin's paper, the two paper, which the numbers were absolutely. Các dữ liệu công bố cũng cho thấy số thai FA lô tế xấu đi rõ rệt từ lúc chẩn đoán tới quý 3 là rất nhỏ, phần lớn ổn định trong suốt thai kỳ. And with tetralogy of fallow, from the time we make the diagnosis to the third trimester, are tiny numbers. Most are stable throughout the pregnancy, and I guess that's important for us counseling patients. Đây là thông tin quan trọng khi tư vấn, vì dù chúng ta biết bệnh có thể tiến triển, xác suất thực tế của tiến triển nặng là thấp. Một câu hỏi từ khán giả, làm thế nào phân biệt VSD dưới động mạch chủ với VSD dưới động mạch phổi trong độ? What's the differentiating point between an AUB, aortic, and subpulmonary VSD in double outlet right ventricle? Right. Okay. Julen giải thích rằng khi sweep từ mặt cắt 4 buồng lên các đại động mạch, mạch xuất hiện đầu tiên và nằm gần VSD nhất chính là mạch sẽ nhận dòng từ thất trái qua VSD. The most posterior vessel is the one that tells you that's closer to the VSD. So in the normal heart, if you have just a VSD with a normal heart, without any overriding. If you have a VSD in the outlet, nếu mạch đầu tiên là động mạch chủ thì đó là VSD dưới động mạch chủ. And then you get your pulmonary artery. So if it is a subaortic, as you're sweeping upwards, nếu mạch đầu tiên là động mạch phổi thì đó là VSD dưới động mạch phổi. In between the mitral and tricuspid valve is the aorta. So that's a subaortic. Trong kiểu chuyển vị, động mạch phổi có thể xuất hiện trước, còn động mạch chủ nằm phía trước hoặc lệch sang phải, hai mạch vẫn chạy song song. Transposition type, you can have the pulmonary artery coming first,
Điểm cốt lõi vẫn là xác định mạch phía sau, gần VSD nhất khi sweep từ 4 buồng lên đường ra. Or you can have your pulmonary arch and you can have your aorta coming to the right. They're still parallel, but they are side by side. So the main thing is as you Từ đó nảy sinh câu hỏi tiếp theo, tại sao đô với VSD dưới động mạch chủ lại được gọi là đô thay vì tứ chứng pha lớt, dù cả hai đều có động mạch chủ cưỡi ngựa và nhiều trường hợp được sửa chữa tương tự. If that's the aorta, it's subaortic. If that's the pulmonary, it's subpulmonary. If I could maybe ask both of you, why do we classify double outlet right ventricle with the subaortic VSD as a double outlet right ventricle? Why don't we classify it as a tetralogy of Fallot? At the end of the day, it's aortic. Câu trả lời nằm ở mức độ cưỡi và nguồn gốc của động mạch chủ. Because of the degree of overriding varies as well. So for those that are Khi động mạch chủ xuất phát hoàn toàn hoặc gần hoàn toàn từ thất phải, đường hầm phẫu thuật từ thất trái tới động mạch chủ phải dài hơn và việc sửa chữa có thể phức tạp hơn. you need a big long patch between the left ventricle and the aorta. Yeah, so sometimes that can be a bit more difficult to repair. Small numbers though, Jeleni, right? Yes. So and also the degree of overriding. Quy tắc 50% chỉ là một quy ước giúp phân loại, thay đổi nhẹ mặt phẳng quét có thể khiến cùng một cấu trúc trông như 49% hay 51% cưỡi. To make it easier for people to understand the physiology, but you can rotate the probe a little bit. Tương tự ranh giới giữa đo với VSD dưới động mạch phổi và TGA kèm VSD đôi khi cũng phụ thuộc mức độ cưỡi và mặt phẳng khảo sát. You don't want to operate on those babies too early necessarily because a long patch can affect the function. Vì thế nếu trước sinh gọi là đo với VSD dưới động mạch phổi nhưng sau sinh được gọi là TGA kèm VSD, điều đó không nhất thiết có nghĩa chẩn đoán trước sinh là sai, hai hình thái nằm rất gần nhau trên cùng một phổ giải phẫu. And some people sometimes say, oh, I made a diagnosis of double outlet right ventricle subpulmonary VSD, and I was wrong. It was transposition after birth. Một câu hỏi khác đặt ra liệu có thể dựa vào bất cân xứng hai thất trên mặt cắt 4 buồng để phân biệt đô với pha lớt hay không? Double outlet right ventricle is a subpulmonary VSD, and someone after birth, oh, this is not about it's transposition of VSD. Yulen trả lời rằng nhìn chung không thể, nếu không có VSD hạn chế hoặc bất thường phối hợp, hai thất trong đo với VSD dưới động mạch chủ vẫn có thể gần như cân xứng. Một câu hỏi tiếp theo liên quan tới tính liên tục giữa van nhĩ thất và đại động mạch. Clue you more to DORF. Do you ever use that? No. Unless you have a restrictive VSD of some sort, yeah? Or you have something else. Trong một số hệ thống định nghĩa, độ được gọi khi mất liên tục xơ giữa van hai lá và đại động mạch phía sau. Các hệ thống khác lại nhấn mạnh rằng cả hai đại động mạch xuất phát chủ yếu từ thất phải. If I could change the direction of, sorry. I would like to make a question to Yelena. And in your opinion, we have learned a lot from for pediatric cardiologists, but to make differentiations between tetralogy of Fallot and TGA2, double outlet of the right ventricle, is the continuity between the AV valve and either the aorta or the pulmonary artery. Do có nhiều trường phái hình thái học khác nhau, Julen khuyến nghị trong thực hành trước sinh nên tập trung vào việc chứng minh nguồn gốc của hai đại động mạch thay vì quá lệ thuộc vào một hệ thuật ngữ. This continuity between the AV valve and the closer artery. Yeah, first I'm going to say I've learned a lot from obstetricians as well. So the symbiosis there. It comes to some of my first slides. Some people would say they will only call it double outlet if you have lack of continuity between the mitral and the vessel coming, which could be the aorta or could be the pulmonary. Thông thường một đại động mạch có thể xuất phát hoàn toàn từ thất phải, còn mạch kia cưỡi trên vách ở mức độ khác nhau. Terminology, Van Praag, Bob Anderson, which one you want to follow. So what I try to do here is to forget about those. They can be seen sometimes in case of double outlet. So I try to look at it with the definition of both great arteries from the right ventricle, which can be more difficult. Chủ tọa sau đó chuyển phần thảo luận sang xét nghiệm di truyền để nội dung phù hợp hơn với toàn bộ khán giả y học bào thai. Right ventricle to the left ventricle,
or both great arteries, mainly from the right ventricle. Usually one is entirely from the right ventricle, the other one is kind of overriding. All right. I'm just going to change the direction. We'll come back to this in a second. There's a vote of support for you. Với tứ chứng pha lớt, Fatima cho biết nhóm của bà luôn đề nghị CVS hoặc chọc ối, sau đó làm QF-PCR và microarray. We have attendance of maternal fetal medicine and others. I want to just get your take, the panel in general, if anybody wants to answer your take on genetic testing. Nếu có thêm bất thường ở một cơ quan khác, thai chậm tăng trưởng nặng hoặc bệnh tái diễn trong gia đình, họ sẽ tiến thêm tới giải trình tự ESOM. NIPT offering it, as I mentioned earlier on, exome sequencing. Does anybody, maybe Fatima, if you maybe want to kickstart on your thoughts on that? Yeah, so in the case of tetralogy of Fallot as major anomalies, we always... Đối với TGA đơn độc không hội chứng, thực hành tại một số trung tâm khác thận trọng hơn và có nơi không đề nghị xét nghiệm xâm lấn thường quy. And then if we find something else, I mean another anomaly in another of the organs of the baby or if the baby's severe UGR also, if we find something else, then we go for the exome. Or if it's recurrent, if it's a familial. Ở pha lớt đơn độc, các nghiên cứu gần đây đã đề cập tới những gen như NOT1 và FLT4, nhưng hội đồng cho rằng việc triển khai xét nghiệm đơn gen hoặc ESOM thường quy vẫn chưa đồng nhất giữa các quốc gia. Single gene mutations in isolated fallows, and that they were offering that. And I was thinking, I don't think we've reached that in Australia. Yeah. And I don't know whether the audience feels and sits with that, but I don't know in Spain whether you offer or... We are not offering that at this point. I don't know, Alberto. Tại các trung tâm được thảo luận, pha lớt đơn độc vẫn được đề nghị xét nghiệm xâm lấn. ESOM thường được dành cho trường hợp có thêm dấu hiệu bất thường hoặc biểu hiện hội chứng. Always, we offer invasive testing, even if it's isolated. But do you move to the next level of genetic investigation with exomes or just stop No, at CLA? only when there are associative findings. Okay. Yeah. Okay. Ravi has a comment. Ravi. Please. Ravi đặt câu hỏi về quai động mạch chủ phải trong pha lớt. Khi không nhìn thấy ống động mạch, ống thực sự vắng mặt hay chỉ là một ống động mạch phải nối từ động mạch phổi phải nằm phía dưới quai động mạch chủ phải? Or is it the right ductus arteriosus communicating from the right pulmonary artery under the aortic arch? So I write always, it's probably a right aortic, so right ductus type. Đây là điểm rất quan trọng vì với quai phải, ống động mạch thường nằm thấp hơn quai và có thể khó thấy trên mặt cắt ba mạch khí quản. Well, if I talk firstly to it, it's a very relevant point, Ravi, because once you have that right aortic arch, you ask, is there a right arterial duct? And nếu không thấy trên mặt cắt ngang, nên chuyển sang mặt cắt dọc và dùng Doppler màu để tìm ống phía sau và dưới động mạch chủ. It's far more likely that you're going to have native pulmonary arteries and trunk that's fed from the duct than you have no duct and collaterals. Yulen cho biết trong mỗi ca pha lớt, bà thường đo đoạn xa của ống động mạch và so sánh với động mạch phổi phải để ước lượng mức độ tắc nghẽn. Không phải lúc nào hẹp đường ra phổi cũng tạo vận tốc cao qua van. Nếu tắc nghẽn chủ yếu ở vùng phễu, vận tốc qua van có thể vẫn bình thường. And compare that to the right pulmonary artery, because that tells me how significant the stenosis is. Do đó, vận tốc Doppler đơn độc không phản ánh đầy đủ mức độ tắc nghẽn. We only get high velocity across the pulmonary valve if you have valva. Phần lớn pha lớt vẫn có ống động mạch, dù đôi khi rất nhỏ và khó quan sát. Tuần hoàn chỉ thực sự phụ thuộc ống khi xuất hiện dòng đảo chiều. So most cases of tetralogy will have a duct. There are some cases you can't see the duct. Nếu không có ống mà vẫn có dòng xuôi tốt qua các động mạch phổi, mức độ hẹp thường chỉ trung bình và tiên lượng có thể vẫn tốt. Cuộc thảo luận quay lại vấn đề VSD lệch hàng không kèm động mạch phổi nhỏ. Một điểm gây nhầm lẫn là hẹp phổi có thể do tắc nghẽn vùng phễu hoặc do hẹp tại van. Nếu có hẹp van phổi, Doppler có thể cho vận tốc tăng rõ, chẳng hạn khoảng 150 đến 200 cm trên giây, dù trên trục ngắn không thấy tắc nghẽn vùng phễu.
Giuliani, if you're faced with a malaligned VSD, but when we talk about pulmonary stenosis, it's a little bit confusing because there's two types of pulmonary stenosis. You either have infundibular obstruction from muscular hypertrophy. Trong tình huống có VSD lệch hàng, động mạch chủ cưỡi nhẹ và vận tốc qua van phổi tăng, một số chuyên gia sẽ nghiêng về pha lướt, trong khi người khác có thể mô tả đơn giản là VSD kèm hẹp van động mạch phổi. So if you're in a scenario where you see that there's malalignment and you pulse Doppler the pulmonary valve and it's sitting at 150, 200 meters a second and your short axis shows no obstruction, my thoughts just sway more towards fallows and therefore not entirely Well, you can call it VSD and pulmonary stenosis. two pathologies. Yeah, so sometimes there is a bit of, you don't always... Ở giữa thai kỳ béo phì mẹ, tư thế thai khó hoặc chất lượng hình kém có thể khiến việc chứng minh lệch vách đường ra rất khó. The feet is in a difficult position. We choose the best image to show here, but you see patients where you have a VSD with. Vì vậy, đôi khi cách an toàn nhất là ghi có khả năng tứ chứng pha lướt và tiếp tục theo dõi thay vì cố ép một chẩn đoán tuyệt đối. Sometimes I say potential tetralogy if you don't see the deviation of the outlet septum, and sometimes in mid-gestation you can't see that. Về mặt quản lý thai kỳ, sự khác biệt tên gọi này thường không làm thay đổi nhiều quyết định. If you say there's a overriding aorta, let's say 30% overriding, and there is a degree of pulmonary obstruction. Nếu thấy VSD động mạch chủ cưỡi khoảng 30% và có một mức độ tắc nghẽn đường ra phổi, bệnh nhân vẫn cần cùng một đánh giá y học bào thai, xét nghiệm di truyền và theo dõi. Tiên lượng cũng khá tương đồng vì sau sinh vẫn phải xử lý cả VSD lẫn hẹp phổi. You still need to close the VSD and deal with the pulmonary stenosis. Yeah, so it doesn't really make that much difference. I think it's important because sometimes we get obsessed on trying to put the exact name, and then sometimes it's not that clear. And I always also tell my fellows or people who is training. Fatima nhấn mạnh rằng đôi khi chúng ta quá ám ảnh với việc phải đặt đúng một tên chẩn đoán. I see this VSD, I see that, and even if it's several things, just describe it. Nếu chưa chắc chắn, hãy mô tả chính xác những gì mình thấy, vị trí và loại VSD, mức độ cưỡi của động mạch chủ, kích thước động mạch phổi, vị trí tắc nghẽn và hướng dòng. Yeah, good point. I think Fatima, and at the end of the day, as Alberto said, sometimes after postnatally. Điều quan trọng hơn cái tên là hiểu giải phẫu để tư vấn về di truyền, theo dõi, tiên lượng và kế hoạch xử trí. The postnatal imaging is revised by a surgeon who tell you, your imaging wasn't quite what we saw. So at the various stages, there's not entire agreement all the way in describing what you. Ngay cả sau sinh chẩn đoán bằng hình ảnh đôi khi còn được chỉnh lại sau phẫu thuật. Khi phẫu thuật, viên quan sát trực tiếp giải phẫu. No, 1 second. No? 1 second left. Okay. All right, Fatima. I'll follow suit. Yep. We might close for the set. Phiên hỏi đáp kết thúc và hội nghị chuyển sang nghỉ trưa. Yeah, great. Thanks very much, folks.